Loài rắn sạch sẽ nhất thế giới, rắn Cuba, hay còn gọi là rắn chuối xanh, khác với những con rắn có màu nâu như ở Việt Nam, khi trưởng thành, rắn Cuba có màu xanh lục tươi sáng. Chính vì màu sắc xinh đẹp, sang chảnh này mà rắn Cuba thường được người ta nuôi làm thú cưng, thay vì coi là loài gây hại. Rắn Cuba có chế độ ăn uống lành mạnh, thức ăn là chất hữu cơ chứa đường, chủ yếu là trái cây. Không những ăn sạch, loài rắn này còn nổi tiếng lịch sự, bởi chúng không sinh sản trong nhà, mà sẽ sống trong rừng sâu hoặc các gốc cây.